Tổng thống Mỹ nói Nga cố tìm oxy để thở khi ra lệnh ngừng bắn ở Ukraine. Một phần Bakhmut biến thành vùng đất hoang, quân Nga vây bọc mọi hướng. Ông trùm Wagner chúc mừng các tù nhân Nga được tự do sau khi chiến đấu ác liệt ở Ukraine. NATO cảnh báo Nga sẵn sàng chấp nhận mất mát để hoàn thành mục tiêu trong xung đột. Tin tức khác, Hạ viện Mỹ tê liệt khi chưa bầu được chủ tịch. Đáng chú ý, cựu Tổng thống Donald Trump bất ngờ được đề cử kế nhiệm bà Nancy Pelosi. Tại Mexico, băng đảng nã súng vào máy bay quân đội sau khi con trai ông Trump bị bắt giữ. Tất cả sẽ được cập nhật ngay sau đây. Chào mừng quý vị đang theo dõi tin nóng. Thưa quý vị, Tổng thống Mỹ Joe Biden ngày 5 tháng 1 2023 được đề nghị bình luận về việc Tổng thống Nga Vladimir Putin ra lệnh ngừng bắn ở Ukraine trong 36 giờ nhân lễ Giáng sinh. Ông Biden cho rằng Moscow đang cố gắng tìm chút oxy để thở khi đưa ra lệnh ngừng bắn đơn phương này. Reuters trích lời Tổng thống Biden cho biết, tôi luôn thận trọng khi phản ứng với những gì ông Putin nói. Tôi thấy rằng Nga đã đánh bom nhiều nơi trong ngày 25 tháng 12 và năm mới 2023. Ý tôi là, phía Nga đang cố gắng tìm chút oxy để thở. Ông Biden đáp ngắn gọn như trên khi nhận câu hỏi từ phóng viên. Trước đó, Điện Kremlin thông báo Tổng thống Putin ra lệnh ngừng bắn từ giữa ngày thứ Sáu, 6 tháng 1 và kéo dài 36 giờ. Các nhà thờ Nga tổ chức lễ Giáng sinh vào ngày 25 tháng 12 theo lịch Julius, tương ứng với ngày 7 tháng 1 năm sau theo dương lịch. Vì vậy, những người theo đạo chính thống giáo, kể cả những người sống ở Nga và Ukraine, đón Giáng sinh vào ngày 6 và 7 tháng 1. Giáng sinh là một trong những ngày lễ quan trọng nhất đối với người theo chính thống giáo. Đây cũng là tôn giáo phổ biến ở Ukraine, nhưng sức ảnh hưởng dường như đã suy giảm sau khi Nga tiến hành chiến dịch quân sự đặc biệt từ cuối tháng 2 2022. Về phía Ukraine, Tổng thống Zelensky và các quan chức chỉ trích lệnh ngừng bắn là mánh khóe của Nga để cản đà tiến của lực lượng Ukraine ở tại vùng Donbass. Kiev khẳng định sẽ không có ngừng bắn trừ khi Nga rút hết quân về nước, bao gồm rút khỏi 4 tỉnh Kherson, Zaporizhia, Donetsk và Luhansk mà Moscow đã sáp nhập và tuyên bố là các vùng lãnh thổ mới. Phía Kiev nói rằng khi phát lệnh ngừng bắn, Nga muốn cản đà tiến của Ukraine ở Donbass. Vậy giao tranh ở khu vực này hiện giờ ra sao? Các hình ảnh vệ tinh sau đây chụp lại cảnh thành phố Bakhmut thuộc tỉnh Donetsk, nơi bùng nổ khói lửa ác liệt nhất, sẽ cho chúng ta một cái nhìn rõ nét. Sau nhiều tháng chiến đấu không khoan nhượng, hiện Ukraine vẫn kiểm soát thành phố Bakhmut, nhưng quân Nga vây bọc khắp mọi hướng và không ngừng nỗ lực tấn công. Những hình ảnh vệ tinh chụp Bakhmut vừa được hãng công nghệ tư nhân Masa công bố cho thấy sự khác biệt giữa thành phố ở hiện tại với hồi tháng 8 năm ngoái. Đất đai, nhà cửa, cơ sở hạ tầng bị tàn phá nghiêm trọng hơn. Những ai còn ở lại thì dành phần lớn thời gian dưới tầng hầm thiếu thốn điện, nước và máy sưởi. Reuters nhận xét, hình ảnh vệ tinh cho thấy một phần thành phố đã biến thành vùng đất bỏ hoang, các tòa nhà sụp xuống thành đống bê tông đổ nát. Bakhmut biến thành nơi giao tranh rực lửa bậc nhất Ukraine cách đây khoảng 10 tháng. Ngay từ ban đầu, hai bên đều xác định chịu tổn thất lớn để giành quyền kiểm soát Bakhmut. Ukraine nói Nga đã mất hàng ngàn binh sĩ khi dồn dập tấn công Bakhmut. Ngược lại, Moscow và Felikai khẳng định Ukraine liên tục gửi quân chi viện để bù đắp tổn thất kinh hoàng tại Bakhmut, nơi được mệnh danh là tử địa, đi dễ khó về. Hãng tin RIA cho biết, người sáng lập công ty quân sự tư nhân Wagner Group của Nga vào ngày 5 tháng 1 vừa qua đã bắt tay chúc mừng một số tù nhân Nga được phóng thích sau khi họ đã tham gia chiến đấu ở những mặt trận ác liệt nhất tại Ukraine. Theo Reuters, công ty Wagner thường tuyển mộ các cựu chiến binh Nga và đã tham gia chiến đấu cùng quân đội chính quy của Moscow ở Libya, Syria, Cộng hòa Trung Phi, Mali và cả Ukraine. Ông Yevgeny Prigozhin, người sáng lập Wagner Group và đã bị các nước phương Tây trừng phạt vì vai trò trong chiến dịch quân sự đặc biệt, đã xuất hiện trong đoạn video vừa được hãng tin nhà nước RIA của Nga phát sóng. Trong đó, ông bắt tay nhóm tù nhân đầu tiên được tha bổng sau 6 tháng thụ án. Ông Prigozhin khuyên các cựu tù nhân, đừng uống quá nhiều rượu, đừng dùng chất kích thích, đừng làm nhục phụ nữ. Nếu hành động đúng mực, cảnh sát sẽ tôn trọng các anh. Những người này sau đó được đưa ra khỏi tòa nhà ở tỉnh Krasnodar, phía nam Nga, hãng tin RIA đưa tin.
Washington xem ông Prigozhin là nhà tài phiệt và đã áp lệnh trừng phạt, cáo buộc ông cố gắng tác động bầu cử Mỹ và truyền bá thông tin sai lệch của Nga trên toàn cầu. Ông Prigozhin từng ngồi tù 9 năm thời Liên Xô vì tội cướp bóc và các tội khác. Sau đó, ông bắt đầu kinh doanh trong những năm 1990. Đến năm ngoái, ông đã thừa nhận can thiệp vào các cuộc bầu cử ở Mỹ và lần đầu tiên xác nhận vai trò của mình trong việc thành lập tổ chức Wagner. Thưa quý vị, Tổng thư ký NATO Jens Stoltenberg mới đây cảnh báo sẽ rất nguy hiểm nếu đánh giá thấp tham vọng của Nga trong cuộc xung đột ở Ukraine. Phát biểu tại một hội nghị kinh doanh ở Na Uy vào ngày 5 tháng 1 2023, ông Stoltenberg nói, Nga đã thể hiện họ sẵn sàng chấp nhận mất mát để đạt được mục đích tại Ukraine. Chúng tôi không thấy dấu hiệu nào cho thấy Moscow muốn thay đổi kế hoạch và mục tiêu ở Ukraine. Vì vậy, thật nguy hiểm nếu đánh giá thấp Điện Kremlin. Ngoài ra, trong hội nghị, ông Stoltenberg cũng nói về sự cần thiết phải đầu tư vào an ninh, cũng như đảm bảo quan hệ thương mại của các nước NATO với Trung Quốc, không làm suy yếu an ninh quốc gia. Các bên chưa bình luận về tuyên bố của ông Stoltenberg. Trước đó, Nga nhiều lần cáo buộc NATO đã can dự rất sâu vào xung đột ở Ukraine khi đứng sau chỉ đạo Kiev. Đáp lại, NATO nói họ viện trợ về quân sự, tài chính, nhưng không phải là một bên tham gia vào xung đột. Chuyển sang các tin tức khác. Thưa quý vị, ông Kevin McCarthy vẫn không giành được ghế Chủ tịch Hạ viện Mỹ trong cuộc bỏ phiếu lần thứ 11 liên tiếp. Cánh cửa hy vọng đang dần khép lại, dù nhóm ủng hộ vị nghị sĩ bang California vẫn đang tích cực làm việc ở hậu trường, theo Reuters. Hạ viện Mỹ gần như bị tê liệt khi lần đầu tiên trong một thế kỷ, các nghị sĩ không nhất trí bầu được người đứng đầu cơ quan lập pháp quan trọng này. Cuộc bỏ phiếu tiếp theo diễn ra vào trưa thứ Sáu, 6 tháng 1 2023, theo giờ Washington. Những người phản đối ông McCarthy nói rằng họ không tin tưởng ông ấy sẽ chiến đấu để giảm chi tiêu ngân sách và thúc đẩy các biện pháp hạn chế mạnh mẽ mà phe Cộng hòa muốn đặt ra cho chính phủ ông Joe Biden. Một nhóm 20 nghị sĩ bảo thủ đảng Cộng hòa liên tục từ chối bỏ phiếu cho ông McCarthy, hết lần này đến lần khác, gây ra thế bế tắc hiện nay. Hiện tại, Hạ viện không thể chính thức bổ nhiệm người đứng đầu các ủy ban, chứ đừng nói gì tới việc thúc đẩy luận tội Tổng thống Joe Biden và điều tra các quan chức hay người thân của ông, dù đây là ưu tiên của một số nghị sĩ Cộng hòa kể từ năm ngoái. Ông McCarthy được cho là đã đưa ra nhiều nhượng bộ để thuyết phục thêm nghị sĩ Cộng hòa bỏ phiếu cho mình. Reuters bình luận, sự nhượng bộ sẽ khiến cho công việc của ông càng khó khăn hơn nếu như có thể ngồi vào ghế Chủ tịch Hạ viện. Ít nhất 200 nghị sĩ Cộng hòa đã ủng hộ ông McCarthy trong 11 vòng bỏ phiếu vừa qua, nhưng mức tối thiểu cần có là 218 phiếu. Theo Reuters, nếu ông McCarthy đến cuối cùng không thể đoàn kết đảng Cộng hòa, ông ấy sẽ bị thay thế. Các ứng viên khác bao gồm ông Steve Scalise, người thứ hai đứng đầu đảng Cộng hòa ở Hạ viện, nghị sĩ Jim Jordan cũng là một cái tên khác được cân nhắc. Tuy nhiên, cả hai vị này đến nay vẫn ủng hộ mạnh mẽ ông McCarthy. Sau đây mời quý vị cùng nhìn lại khoảnh khắc gây chú ý ở Hạ viện Mỹ ngày 5 tháng 1 2023 khi nghị sĩ Matt Gaetz, đại diện bang Florida, đã đề xuất cựu Tổng thống Donald Trump trở thành tân Chủ tịch Hạ viện. Gaetz. Trump. Ông Gaetz đề cử ông Trump kế nhiệm bà Nancy Pelosi làm Chủ tịch Hạ viện Mỹ sau khi ông Kevin McCarthy liên tục thất bại trong hơn chục vòng bỏ phiếu. Một số nghị sĩ Cộng hòa đã bầu cho Byron Donalds, nghị sĩ cùng đảng này, đại diện bang New York. Chủ tịch Hạ viện là người đứng thứ nhì trong danh sách kế vị Tổng thống, chỉ sau Phó Tổng thống. Ông McCarthy là lãnh đạo đảng Cộng hòa tại Hạ viện từ năm 2019, tuy nhiên không thể thuyết phục nội bộ đảng đồng lòng bầu chọn cho mình, dẫn tới cuộc đấu đá căng thẳng hiện nay. Ứng viên Chủ tịch Hạ viện không nhất thiết phải là thành viên viện này và các nghị sĩ có thể bỏ phiếu cho bất kỳ ai. Hiện phía cựu Tổng thống Trump chưa có bình luận mới. Trước đó, ông Trump đã lên tiếng kêu gọi ủng hộ ông McCarthy. Cuộc bỏ phiếu kéo dài có thể làm suy yếu tham vọng của đảng Cộng hòa ở Hạ viện. Năm 2023, chứng kiến cuộc bầu Chủ tịch Hạ viện kéo dài nhất kể từ năm 1859. Đảng Cộng hòa giành được đa số tại Hạ viện với 222 ghế, nhiều hơn 10 ghế so với đảng Dân Chủ, sau cuộc bầu cử giữa kỳ vào tháng 11 năm ngoái. Tuy nhiên, đảng hiện bị chia rẽ bởi phe cánh hữu cứng rắn trong nội bộ. Bộ Ngoại giao Mỹ đưa ra cảnh báo với công dân nước này đang có mặt tại bang Sinaloa của Mexico trong bối cảnh làn sóng bạo lực bùng lên dữ dội sau khi giới chức địa phương bắt giữ con trai ông trùm chất cấm Joaquim El Chapo Guzman vào ngày 5 tháng 1 vừa qua. Bộ trưởng Quốc phòng Mexico Luis Crescencio Sandoval phát biểu tại một cuộc họp báo rằng
lực lượng an ninh đã bắt được thành viên cấp cao 32 tuổi của băng đảng khét tiếng Sinaloa. Người bị bắt là Ovidio Guzman, con trai của ông trùm băng đảng nguy hiểm bậc nhất thế giới. Vụ bắt giữ diễn ra 3 năm nỗ lực đầy mệt mỏi của chính phủ Mexico. Bộ trưởng Quốc phòng cho biết Ovidio hiện đang bị giam giữ tại thủ đô Mexico City. Làn sóng bạo lực bùng nổ sau vụ bắt giữ, sân bay của thành phố Culiacán, bang Sinaloa đã bị tấn công. Hãng hàng không Mexico Aeromexico cho biết, một trong những máy bay của họ bị trúng đạn ngay trước chuyến bay theo lịch trình đến Mexico City. Không có ai bị thương, nhưng sân bay đã đóng cửa. Ovidio đã trở thành nhân vật chủ chốt của băng đảng kể từ khi ông trùm bị bắt. Ovidio bị giam giữ một thời gian ngắn vào năm 2019, nhưng nhanh chóng được thả ra để chấm dứt tình trạng hỗn loạn do băng đảng của ông ta gây ra. Vụ việc này là một thất bại to lớn với chính phủ của Tổng thống López Obrador, theo Reuters. Một chiếc máy bay của lực lượng không quân Mexico đã bị bắn khi đang lăn bánh tại sân bay quốc tế Culiacán ngày 5 tháng 1. Vụ việc liên quan đến băng đảng khét tiếng của ông Ovidio Guzman, người vừa bị cảnh sát bắt giữ. Một người dân đã ghi lại khoảnh khắc tiếng súng nổ khi băng đảng Sinaloa dùng súng 12,7 ly bắn vào cường kích của không quân Mexico tại thành phố Culiacán. Đây là hành động gây leo thang căng thẳng sau khi lực lượng an ninh bắt con trai ông trùm chất cấm El Chapo. Hành khách tên Ramos nói với Reuters rằng anh đang có mặt ở sân bay Culiacán vào khoảng 8 giờ 30 sáng theo giờ địa phương. Trên đường ra khỏi phi trường, Ramos cho biết anh đã nhìn thấy chiếc máy bay bị trúng đạn. Sau đó, Ramos đã quay lại bên trong sân bay, nơi những hành khách khác cũng đang trú ẩn. Vụ bắt giữ vừa qua đã gây ra làn sóng bạo lực, buộc chính quyền phải đóng cửa các sân bay và trường học ở thành phố Culiacán. Cơ quan hàng không liên bang Mexico cho biết, sân bay ở Culiacán cũng như sân bay ở các địa phương lân cận sẽ tiếp tục đóng cửa cho đến khi an ninh được đảm bảo trở lại. Đức vào thời gian tới dự kiến yêu cầu xét nghiệm nhanh COVID-19 đối với hành khách từ Trung Quốc, quan chức y tế ở Berlin vừa thông báo. Theo Reuters, Bộ trưởng Y tế Đức Karl Lauterbach ngày 5 tháng 1 2023 thông báo nước này dự kiến yêu cầu xét nghiệm nhanh với hành khách từ Trung Quốc. Việc tăng cường giám sát, phát hiện biến thể mới của virus, phân tích mẫu nước thải trên một số chuyến bay cũng sẽ được Đức thực hiện quyết liệt hơn, Bộ trưởng Lauterbach cho biết. Ông nói, những bước nói trên phù hợp với khuyến nghị của Liên minh châu Âu, được đưa ra sau khi các quan chức y tế của khối họp bàn vào ngày 4 tháng 1. Ông Lauterbach cho biết, châu Âu đã tìm ra giải pháp chung đối với vấn đề tình hình COVID-19 ở Trung Quốc. Trung Quốc theo kế hoạch sẽ nới lỏng các hạn chế di chuyển từ Chủ nhật tuần này, ngày 8 tháng 1 2022. Trong khi đó, số ca nhiễm ở quốc gia tỷ dân đang tăng nhanh. Trung Quốc khẳng định tình hình dịch trong tầm kiểm soát, các số liệu về COVID-19 đều minh bạch. Bắc Kinh cũng chỉ trích các nước áp dụng biện pháp hạn chế với hành khách Trung Quốc là không công bằng và không dựa trên cơ sở khoa học. Giới chức Thái Lan ngày 5 tháng 1 vừa qua cho biết không cần áp đặt hạn chế về COVID-19 đối với hành khách từ Trung Quốc. Du khách từ nước này có thể đến đất nước Chùa Vàng mà không cần xét nghiệm hay cách ly. Bộ trưởng Y tế Công cộng Thái Lan, ông Anutin Chanvirakul cho biết, du khách Trung Quốc sẽ được đối xử giống như công dân các nước khác khi nhập cảnh Thái Lan. Hiện giờ Thái Lan yêu cầu tất cả du khách nước ngoài xuất trình giấy chứng nhận đã tiêm phòng COVID-19. Bộ trưởng Chanvirakul phát biểu, hiện không có sự khác biệt giữa biến thể virus corona ở Thái Lan và biến thể ở Trung Quốc. Chúng ta không cần phải phản ứng thái quá khi Thái Lan đang có cơ hội để thúc đẩy phục hồi kinh tế, khắc phục những tổn thất mà chúng ta đã gánh chịu trong 3 năm qua. Ông Anutin kêu gọi người Thái tiêm nhắc lại vaccine COVID-19 lần thứ 4 để giảm nguy cơ mắc bệnh nghiêm trọng và tử vong. Cơ quan phụ trách du lịch của Thái Lan nói với Reuters rằng họ dự đoán sẽ có ít nhất 5 triệu lượt khách Trung Quốc đến Thái Lan trong năm nay. Là một trong những điểm đến du lịch nổi tiếng nhất châu Á, Thái Lan đang chứng kiến sự phục hồi nhanh chóng về du lịch sau khi dỡ bỏ các biện pháp hạn chế COVID-19 từ năm ngoái. Đất nước Chùa Vàng đón 11 triệu du khách nước ngoài trong năm 2022. Thưa quý vị, Pháp vừa thông báo về sự thay đổi khi xem xét các khoản đầu tư ngoài EU trong bối cảnh các quốc gia thuộc Liên minh châu Âu cần hỗ trợ doanh nghiệp ứng phó với đạo luật giảm lạm phát của Mỹ. Theo hãng tin Reuters, khi phát biểu hôm 5 tháng 1, Bộ trưởng Tài chính Pháp, ông Bruno Le Maire vừa thông báo một quy định dài hạn. Theo đó, đối với nguồn vốn ngoài EU, khi sở hữu 10% vốn điều lệ công ty của Pháp sẽ được định nghĩa là nguồn vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài FDI thay vì tỷ lệ 25% như quy định trước đây. Ông Le Maire cho biết, khi đạo luật giảm lạm phát của Mỹ được thực hiện, các quốc gia châu Âu cần hướng đến lợi ích chung. Chính phủ các nước cần tăng cường hỗ trợ các doanh nghiệp trong nước.
Bộ trưởng Tài chính Đức sẽ có chuyến công du đến Washington cùng tôi vào tháng 2 để nhắm đến mục tiêu này. Trong bài phát biểu, ông Le Maire cũng khẳng định Pháp sẽ đạt được mục tiêu có công suất sản xuất điện hạt nhân 45 gigawatt vào tháng Giêng. Vào tuần trước, lãnh đạo cơ quan giám sát năng lượng của Pháp cho biết, ít nhất đến giữa tháng 1, nguồn cung cấp điện tại quốc gia này sẽ không gặp rủi ro do các hộ gia đình và doanh nghiệp đã và đang hưởng ứng lời kêu gọi cắt giảm tiêu thụ năng lượng từ chính phủ. Thưa quý vị, cơn bão mùa đông đầu tiên của năm 2023 đã tác động nghiêm trọng đến vùng ven Thái Bình Dương thuộc khu vực phía bắc bang California trong ngày 5 tháng 1, theo Reuters. Ở hạt Lake của tiểu bang, sóng biển đánh rất mạnh. Dịch vụ Thời tiết Quốc gia Mỹ đã đưa ra cảnh báo lũ lụt ở vùng ven biển. Cơ quan này cũng đề nghị người dân cảnh giác, không đi bơi hay tắm biển khi gió giật tới gần 100 km/h. Thống đốc bang California, ông Gavin Newsom, hôm thứ Tư 4 tháng 1, đã tuyên bố tình trạng khẩn cấp để huy động toàn bộ lực lượng của tiểu bang ứng phó với mưa bão mạnh. Vào cuối tuần trước, một cơn bão lớn khác ở Thái Bình Dương đã khiến hàng chục nghìn ngôi nhà mất điện ở California, cũng như gây ra nguy cơ lũ quét, lở đất ở nhiều nơi của tiểu bang. Ít nhất 2 trường hợp tử vong đã được báo cáo trong đợt mưa lũ. Thông tin vừa rồi cũng kết thúc bản tin nóng ngày hôm nay. Xin được cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.